Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 156, ngay khi Quý Tuyệt Trần đột phá, hắn đã ngay lập tức tìm người để thử kiếm. Lần này, người so đấu cùng hắn chính là Tiêu Tiêu. Rất nhanh, vừa khi bắt đầu trận chiến, Quý Tuyệt Trần đã liền độc thủ, cây kiếm trong tay hắn phóng về phía đối thủ của mình. Đối diện với kiếm đang lao tới, Tiêu Tiêu lập tức sử dụng hồn kiếm Võ Hồn Cửu Phụng Lai Nghi Tiêu, thậm chí còn kích hoạt cả Cửu Phụng chân thân. Cứ thế, hai bên giao chiến vô cùng nghiêm túc, không một chút dám coi thường đối thủ, và dưới sự công kích của Quý Tuyệt Trần, Tiêu Tiêu đã phải phòng ngự. Tiếp theo, chỉ thấy một con phỉ thúy Phượng Hoàng xuất hiện, đó chính là hồn kỹ thứ 3 của Tiêu Tiêu tên Phượng Ấn. Đúng như tên gọi, đây là sự phong ấn của Phượng Hoàng, hồn kỹ này thuần túy là một hồn kỹ thuộc hệ khống chế. Phỉ thúy thanh phượng sẽ hóa thành một dạng chất lỏng bám chặt vào cơ thể đối phương, khiến hành động của họ trở nên chậm chạp. Đồng thời, từ mặt đất còn phóng lên từng cột trụ khổng lồ nữa, đó là hồn kỹ thứ 6 của Tiêu Tiêu tên Phượng Hoàng Trụ. Phượng Hoàng Trụ nhìn qua có vẻ như là thực thể, mọi người có thể nghĩ đó là đòn tấn công vật lý, nhưng trên thực tế, Phượng Hoàng Trụ vẫn là một đòn tấn công bằng sóng âm. Và cũng nhờ có rất nhiều chiêu thức công kích linh hồn phóng ra, cuối cùng Tiêu Tiêu cũng khống chế được Quý Tuyệt Trần. Tiếp theo, cô nàng liền sử dụng hồn kỹ thứ 5 của Tam Sinh Chấn Hồn Đỉnh là Tam Sinh Chấn Hồn, phong ấn hoàn toàn thân thể và linh hồn của Quý Tuyệt Trần. Cứ như vậy, sau một trận giao tranh vô cùng hấp dẫn, Tiêu Viêm đã trấn áp được cây kiếm trong tay Quý Tuyệt Trần và giành chiến thắng. Và không lâu sau, rốt cuộc thì Vũ Hạo cùng Vũ Đồng cũng trở về. Ngay lập tức nhìn thấy hai người, đồng đội liền chạy tới nhào đón vô cùng nồng nhiệt. Ngay lập tức, cả đội liền hỏi về những gì cả hai trải qua sau chuyến đi vừa rồi. Đáp lại, Vũ Hạo cũng nói cho bọn họ biết sơ sơ về hành trình vừa rồi. Tiếp theo, Vũ Hạo liền hỏi lại cả nhóm về tình hình hiện tại ở chiến trường. Sau đó, mọi người lập tức tiến hành bàn luận. Và không lâu sau, rốt cuộc thì cuộc chiến cũng bắt đầu. Vũ Hạo là người chỉ huy cánh quân tiến thẳng về phía trước. Thống lĩnh đại quân, Vũ Hạo trầm giọng quát: "Đế quốc Nhật Nguyệt, tai ương của các ngươi đã trở lại rồi đây." Dứt lời, Vũ Hạo phát lệnh oanh tạc cung điện của Đế quốc Nhật Nguyệt. Phải biết rằng, Minh Đô hiện tại chỉ có một lực lượng phòng thủ thành phố duy nhất, đó chính là đội quân tinh nhuệ nhất của toàn bộ đế quốc, Học viện Hồn Đạo sư Hoàng gia Nhật Nguyệt. Kế hoạch của Vũ Hạo đương nhiên là liên tục tấn công vào các thành phố nhỏ ở phía nam của Đế quốc Nhật Nguyệt, ép Học viện Hồn Đạo sư Hoàng gia Nhật Nguyệt phải rời khỏi Minh Đô để đi truy tìm mình. Đến lúc Minh Đô trống trải, ngay cả khi hoàng cung có trận địa hồn đạo sư canh giữ, Vũ Hạo vẫn có thể tặng cho Từ Thiên Nhiên một màn pháo hoa hoành tráng. Và cùng lúc đó, Từ Thiên Nhiên cũng đang họp để bàn bạc đối sách. Thủ tướng Nhật Nguyệt là người đầu tiên phát biểu, đề xuất điều động Học viện Hồn Đạo sư Hoàng gia Nhật Nguyệt đi bao vây tiêu trừ kẻ địch. Tuy nhiên, Tinh Không Đấu La Diệp Vũ Lâm lại kịch liệt phản đối, bởi vì theo ông, một khi Học viện Hồn Đạo sư Hoàng gia Nhật Nguyệt rời khỏi Minh Đô, thì hoàng cung Nhật Nguyệt rất có khả năng sẽ bị tập kích. Thực tế đã chứng minh phán đoán của lão Diệp hoàn toàn chính xác. Chỉ có thể nói rằng, người từng trải qua trận mạc có cái nhìn rất khác biệt, mạnh hơn nhiều so với vị thủ tướng chỉ biết bàn việc binh trên giấy tờ. Cuối cùng, Vũ Hạo đã trực tiếp dẫn dắt hồn đạo sư đoàn của Đường Môn mang đến cho hoàng cung một bữa tiệc pháo hoa thịnh soạn. Cụ thể, Vũ Hạo đã sử dụng bao nhiêu quả pháo, tôi chỉ có thể nói là nhiều hơn những gì các bạn tưởng tượng rất nhiều. Trong nguyên tắc có ghi rõ, hồn đạo sư đoàn của Đường Môn có tổng cộng 300 khẩu pháo chưa cắt thần nỗ. Mỗi một khẩu pháo một lần bắn liên thanh sẽ bắn ra 16 quả định trang hồn đạo pháo. Một đợt tấn công như vậy là 4.800 quả định trang hồn đạo pháo, mà tổng cộng có tới 3 đợt tấn công, nghĩa là trong 3 đợt này, Vũ Hạo đã bắn ra tổng cộng 14.400 quả pháo, trong đó cấp thấp nhất cũng là cấp 4, cấp cao nhất không quá cấp 6. Tuy nhiên, Vũ Hạo vẫn còn một quả định trang hồn đạo pháo cấp 9 mang tên Thái A. Nghe qua chắc hẳn mọi người thấy rất sướng tai, nhưng thực tế hoàng cung của họ lại được trang bị một trận pháp hồn đạo xếp nén năng lượng cao. Sau đó, số pháo này hầu như đã bị chặn lại đến 9 phần. Và tôi mạnh dạn đoán rằng, chính vì lần này, Vũ Hạo đã khiến người ta thù hằn, nên trong thời kỳ đó, Liên bang Nhật Nguyệt đã trực tiếp liên minh với Thánh Linh giáo để trả đũa Sử Lai Khắc và Đường Môn bằng một bữa tiệc pháo hoa tương tự. Khi đó họ đã động dùng toàn bộ pháo cấp 8, cấp 9, thậm chí còn có cả 2 quả pháo cấp thí thần. Và để đáp trả lại nhóm người Hoa Vũ Hạo, Từ Thiên Nhiên không hề do dự phái Học viện Hồn Đạo sư Hoàng gia Nhật Nguyệt đi bao vây tiêu trừ nhóm người của Vũ Hạo. Qua hình ảnh có thể thấy, tất cả các thành viên đều có khả năng bay lên không trung, lý do là vì họ đều đã trang bị hồn đạo khí hình người cấp 8. Phải biết rằng, thành viên của hồn đạo sư đoàn Hoàng gia Nhật Nguyệt có tổng cộng 300 người, trong thông tin mà Vũ Hạo có được trước đó, 300 người này thấp nhất cũng là Ngũ Hoàn Hồn Vương. Nhưng giờ đây, tất cả bọn họ đều có thể sử dụng hồn đạo khí cấp 8, điều này nói lên điều gì? Đáp án đã quá rõ ràng, 300 vị hồn vương này thảy đều đã biến thành 300 vị bát hoàn hồn đấu la. Những vị tướng lĩnh dẫn đầu thậm chí còn mang khí tức của Cửu Hoàn Phong Hào đấu la. Tất nhiên, đây không phải là vì họ đã thay đổi người, mà là do sự gia tăng hồn lực từ hồn đạo khí hình người mang lại. Thứ này tuy không bằng băng cấp chiến thần giáp của Vũ Hạo, nhưng cũng gần tương đương với nhị tự hay tam tự đấu khải thông thường. Ở cuối trailer, chúng ta còn thấy cảnh tượng Vũ Hạo và Vũ Đồng đang bên nhau. Bất chợt, Vũ Hạo cảm nhận được luồng khí tức đang tới gần, cậu liền lẩm bẩm hỏi: "Không có gió, sao cây cối lại động đậy thế kia?" Cảm giác này, đây là khí tức của Lam Ngân Hoàng.
Sở dĩ Vũ Hạo cảm nhận được tinh thần lực của các loài thực vật là bởi vì sau khi Vũ Hạo dung hợp với Lệ Nhã, tinh thần lực của anh đã hoàn toàn đột phá đến linh vực cảnh. Do đó, từ tinh thần lực của những loài thực vật này, Vũ Hạo có thể dễ dàng có được một số thông tin. Thế là Vũ Hạo liền thuận miệng hỏi thăm xem mọi người đã từng nhìn thấy Lam Ngân Hoàng hay chưa. Cuối cùng, có một cây mạn đà la hoa 10 năm đã trả lời Vũ Hạo. Nó nói rằng phấn hoa của mình từng cảm nhận được khí tức của Lam Ngân Hoàng ngay tại một thung lũng cách đây, nơi này không xa, và nơi đó chính là thung lũng Lam Ngân Hoàng của đế quốc Nhật Nguyệt. Và liệu rằng tiếp theo Vũ Hạo sẽ khám phá được gì? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập tiếp theo các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!